Ở đây không có sân học. Nước cốt dừa. Bà nội. Xả dai chưa? Welcome to Bar Stories. Em thấy chỗ này thế nào? Chữ rồi ha? Chất. Chất. Dạ. Chỗ này là The Alley, là một cái chỗ mà anh mới khám phá. Dạ. Em thường thích uống cái gì? Thực ra là cái gì cũng được. Dễ dãi. Tại vì em cái vị của em ngộ lắm, em không có thiên về cái gì hết. Nhìn bằng em á, anh đoán là em bợm lắm đúng không? Không, xịn bất cứ lúc nào, uống nhiều, dạng như bất tử luôn. Bất tử luôn. Có những khi người ta lao lắm, kiểu như là tùy vào thể trạng lúc đó, em nghĩ là sau một ngày làm việc mệt nhọc á, uống tí thôi là bắt đầu kiểu buồn ngủ và liêm diêm rồi rớt luôn. Với lại cái quan cảnh này thì anh nghĩ là một cái ly gì đó thật là classic, old fashion, nó hợp với bà nội hơn. Anh đừng nhắm mắt như thế này. Mấy cái đó là garnish, các loại trái cây khô. Em định lấy ăn đó hả? Một miếng là 100.000. Tự nhiên bây giờ em cắt tóc ngắn xong mà anh thành tóc dài. Không, em rất thích da tóc dài nha, cột. Dài vậy nè. Em tính hết rồi, sau này em mà có con á, con trai á, cho để tóc dài cột xinh. Vậy nhỏ xíu em cho để tóc dài luôn. Ok. Con gái hay đứa cạo đầu đinh đây nè. Cái này là rum Zacapa. Thì cái này được làm từ mía. Tại vì anh thấy cái này nó phù hợp, nó trẻ trung hơn là một ly whisky chưa xong. Em hửi. Nghe mía em muốn hửi. Có một chút đường nâu brown sugar. Thật ra là anh rất là thích làm bartender thôi chứ anh không phải là bartender chuyên nghiệp. Nhìn là biết anh. Nhìn là biết đúng không? Nhưng mà em cũng thích bartender, tại vì em cũng thích nữa cái hả? này nó ngầu lắm. Em đã từng đi tới những cái quán khác. Đây cũng là một cái style dạng em thích. Có một câu chuyện mà anh học được từ cái anh chủ ở đây rất là hay. Cái quán này là một cái quán theo cái kiểu phong cách của New York như năm 1920. Em biết thời đó là thời gì không? Em không. Thời biệt kỳ cấm rượu. Họ không được uống rượu công khai cho nên là mọi người sẽ phải đưa những cái tất cả những cái bảng hiệu vào trong hết. Mọi người phải đi đường sau, đi thông qua nhà bếp chẳng hạn rồi đi vô tới đây thì mới mở ra một không gian khác. Thì mọi người nhiều khi vô cửa là phải có password. Trước mắt em thấy viên đá cho bỏ vô cái ly nữa đẹp. Yeah. Một chút orange zest, vỏ cam. Đợi xíu. So classic. Yes. Anh uống gì đó? Anh uống neat whisky Macallan. Yeah. Thì không nặng đâu. Không nặng. Em có thấy là ở trong cái hậu nó có một cái gì ngọt ngọt. Chocolate bitter, chỉ 2 giọt thôi. Thì nó làm cho em cảm thấy đỡ đắng hơn. Sắp tới em có những dự định gì nè? Cuối tháng 7 này là ra mắt phim Cô Gái Đến Từ Hôm Qua. Thì cũng là thuộc cái team bà nội luôn. Team bà nội của anh Fancy nè. Anh Tẻo dạ. Rồi cùng nhà sản xuất đó, rồi cùng diễn viên là em với Ngô Nguyễn Huy. Nói nhỏ quá vậy. Em sợ anh ăn thịt em hả? Giọng em nhỏ. Có nghĩa là nếu như mà em làm với một đạo diễn nào đó hợp thì hình như là ai cũng kiểu expect là em sẽ quay lại với bộ phim đó với một vai chính nữa và cứ vậy hoài. Vậy em nghĩ là nó có chán không? Đối với khán giả em chỉ sợ khán giả chán thôi. Còn đối với mình, đối với bản thân em thì không chán. Tại vì là mỗi bộ phim nó khác nhau mà. Giống như cái vai bà nội trong Em Là Bà Nội của anh nó hoàn toàn khác, nó không liên quan gì tới cái vai trong phim Cô Gái Đến Từ Hôm Qua này. Là cái vai này tên là Việt An, một cô gái 18 tuổi. Anh để ý trong cái phim bà nội á là em hay gù lưng đúng không? Xuyên suốt phim em đều gù lưng mà. Thì khi mà mình mặc một bộ đồ rộng rộng kiểu áo bà ba rồi vải nó hơi mỏng mỏng rồi mình chỉ việc gù lưng rồi tóc tai nó quăng lên là tự khắc mình sẽ già đi thôi. Mọi người thấy Miu Lê rất là ít xuất hiện trên báo, thiệt sự là kiểu ngoài việc là em sẽ giới thiệu phim, những dự án như bài hát của em, không có thấy nói gì về tình cảm. Chính xác, đó là cái tiêu chí của em mà từ đầu luôn á. Tại sao vậy? Vì em thấy là nghệ sĩ người ta có những cái đường hướng riêng và người ta có những cái suy nghĩ riêng. Lên báo xong rồi nói về cuộc sống cá nhân của mình thì nó là cũng là một cái hay, cái mà để cho mọi người biết rõ về mình hơn. Nhưng mà đối với riêng bản thân em là em chỉ muốn là lên báo hay là mình không có nói với mọi người lý tưởng. Ví dụ như em có celebrity crush không? chút. Ai? Justin Bieber. Justin Bieber. Ai cũng nói vô lý nhưng mà thật sự là từ nhỏ khi mà bạn đó còn nhỏ xíu á. Em chưa 18. Đừng. No, lớn tuổi. Thích em chưa 18 hả?
Không phải vậy. Có nghĩa là cái hồi mà bạn hát những cái bài Baby á, là em vậy đã là thích vậy là rồi. crush của em, là Yeah. một celebrity crush của em đúng Yes, không? là nếu mà gặp ngoài đời chắc em khóc luôn á. Như là kiểu Fangirl. Dạ. Thì mà Thiệt hả? em nghiêm túc mà. Không thích những mọi người kiểu trưởng thành hay là tại thiệt sự anh thấy bây giờ có một cái style là con gái thích con trai nhỏ tuổi hơn. Có nghĩa là người ta thích cái gì ở một chàng trai trẻ. Có thể cuồn cuộn săn chắc. Justin Bieber có không? Có. Cái thời mà em thích baby á Ông là nhất. chưa. Nhưng mà em thích bạn đó lắm, em Vậy rất là hả? thích nha. Em từng nói mà, ví dụ mà bạn đó có về Việt Nam mà tổ chức một cái live show á, thì em sẽ sẵn sàng bỏ tiền ra mua một cái vé mắc nhất của cái concert đó. Ví dụ mắc nhiêu cũng mua, chỉ được đứng gần ngắm. Em Anh hiểu. không biết em sang Mỹ nha, em là hỏi bạn bè em bên đó là Justin Bieber hay đi ăn nhà hàng nào, nhà hàng nào. Trời đất ơi, Trời, em stalk người ta hả? Biết nhà luôn á, em biết nhà bạn đó bên Mỹ luôn. Anh hiểu cái gu của em rồi đó. Cũng hẳn là gu nhưng mà kiểu fangirl đi. Fangirl. Dạ. Em muốn ăn uống gì đó mạnh mạnh hơn. Ủa cái này là need mà anh uống whisky không đó? Dạo này anh thấy là trên mạng có rất là nhiều người kết tội những người nghệ sĩ một cách không cần xét xử. Em không thích chuyện đó đâu. Em không nói về nghệ sĩ đâu. Thực sự là trong đầu em nghĩ rất là nhiều. Đúng rồi, nhưng mà em- có những chuyện mình nghĩ Có thôi. cái gì mà em đang quan Nghĩ tâm trong đầu bây giờ thôi. á? Tự nhiên hôm nay mình lại đặt hoàn toàn lòng tin ở người này, xong ngày mai chỉ vì một bài báo xong rồi dư luận họ đổ dồn ngược Yeah. lại, xong rồi ngày mai là một bài báo Đẩy để lại. đẩy lại. Khó chịu thiệt. Anh không phải là anh muốn nói đến cái chuyện của nghệ sĩ, nhưng mà tại vì mình làm trong giới nghệ sĩ, mình quan tâm đến những cái chuyện mà khán giả họ ở trên mạng họ nói cái gì về những người đồng nghiệp của mình. Thực sự giống như anh rất là quan tâm chuyện Hương Giang. Tại vì Hương Giang anh nghĩ là sẽ không bao giờ nghĩ là cái chuyện nó đi quá xa đến như vậy luôn. Mình nói quan điểm riêng của mình á, đôi lúc vô tình nó lại có một cái gì đó nó không mang tính khách quan, đôi lúc lại làm tổn thương Giang. Còn cái chuyện mà Giang vô lễ hay gì á thì em không có ý kiến. Đúng rồi, tại vì Em mình không cũng có không ý có kiến. mặt ở đó, mình cũng không biết được. Mình không biết được thực chất là cái nó như thế nào, rồi mình cũng không phải là chú trung dân, mình không phải là người trong cuộc thì mình không nên có ý kiến. Nhưng mà có một cái điều này em không thích ở một vài đối tượng khán giả là qua cái chuyện mà nói Giang vô lễ với chú trung dân á, xong lại lôi cái chuyện giới tính Giang ra. Chính xác, anh rất bất bình chuyện đó Em luôn. thích chuyện đó. Đó là tại sao mà anh nghĩ chứ, hồi xưa mình có 3 cái quyền lực mà của một đất nước, của một nhà nước: lập pháp, hành pháp, tư pháp. Sau đó là mình có quyền lực thứ tư, báo chí. Nó có dùng cái quyền lực tiếng nói của báo chí đó để có thể đưa một cái vấn đề lên hoặc là xuống. Thì bây giờ mình còn có quyền lực thứ 5 nữa, mạng xã hội. Cộng đồng. Kết tội luôn người ta không cần xét xử. Em có bao giờ bị Có chứ, em có một cái quan điểm là không bao giờ em đọc comment Facebook và em không thích livestream. Chỉ có những cái lúc mà cần thiết thật sự để mà PR cho một cái gì đó hoặc là cho một nhãn hàng á, em mới livestream. Và em bị một cái tật là khi mà em đọc comment á, em không bị chi phối bởi nó. Ví dụ mà đang kiểu chị ơi chị dễ thương quá, em yêu chị trái tim rồi hung tá nã này kia, xong rồi ở dưới có một cái comment ví dụ như con khùng hoặc là nhìn thấy ghê đó, thì em sẽ bị kiểu mood mình nó tụt xuống một tí đó, thì em không muốn kiểu vậy do em không bản lĩnh. Thiệt sự là em cho anh một cái cảm giác là em là một cô gái rất bản lĩnh luôn. Không dám đối đầu với một cái comment thì là bản lĩnh cái gì. Bây giờ chết rồi, không sao. May mà là Samsung S8 Plus, chứ mà con khác rơi vô nước là tiêu rồi. Cái nào cũng rượu hết, vậy quá. Mình không biết cái nào là rượu, cái nào là nước hết. Đây là trò chơi heads up. Mỗi người sẽ có 3 lượt, mỗi lượt 1 phút và phải đoán cái gợi ý của người kia. 2 lượt của mỗi người xong thì người nào mà thấp điểm hơn người đó phải uống. Em hãy nói là em đồng ý, tôi chấp nhận luật chơi này thì anh mới dám chơi. Tôi chấp nhận luật chơi này. Rồi lớn lên. Tôi chấp nhận luật chơi này. Không phải, tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi chấp nhận luật chơi. Vì có 3 chủ đề là mùa hè, tên bài hát với tên phim. Em chọn mùa hè. Em chọn mùa hè. Đúng với bộ phim mà em đang chuẩn bị ra mắt đúng không? Mùa hè. Nóng chảy mồ hôi tả sao ta? Nóng, nắng, cháy, nám. Ok. Ăn kem. Đúng rồi. Du lịch, leo núi, Cần đúng. đua xe, đi phượt, Đúng rồi. bơm kem chống nắng, Đúng rồi. bơi, đi bơi, bikini, Đúng rồi. lướt ván, Cần đúng. lướt sóng, Đúng rồi. À, bóng chuyền, chính bóng chuyền bãi biển, Ủa sao biết hay vậy? À, phơi nắng, cần đúng. tắm nắng, Chính xác.
Chơi cát. Gần đúng. Nắng cát. Tạo hình cát. Hết giờ. Cái gì đó cát. Xây lâu đài Cây cát. lâu đài. Trời ơi. Gần đúng, em giỏi rồi đó. 4 từ là ngực. Con gái. Có con. 4 từ là mẹ, con gái. Miêu phim của em đóng hả? Không phải. Ngày này. Bỏ qua đi. Bỏ qua. Thấy không, ngu lắm hả? Con gái. 1 9. Em chưa 18. Một từ. Kiến công. Con đúng rồi. 3 từ. Con riêng gì khỉ hả? Cái gì của The Apes? Tôn Ngộ Không. Tây Du Ký. Mấy chữ? Thả 7 chữ lận hả? Cái ngôi nhà nhỏ trên Thảo Nguyên. Ngôi nhà nằm có nhà này mới mưa. Hết giờ đây. 4 7. Wow, amazing. Chết rồi vậy là. Trời ơi, chọn nhanh mà coi như là đây là một thử thách cho em luôn á. Ok, sure. Bỏ qua. Ba không lấy chồng. Lạc trôi. Vứt. 4 chữ thôi mà. Vứt gì? Vứt hả? Vứt nước. Vứt hút. Vứt lào. Vứt thuốc. Vứt lào. Bài nào có từ lào? Lào út lào. Bỏ qua không? Bỏ qua. Trời ơi. Trái tim. Tim. Ui, khó quá. Khó quá. Anh ta hết mồi luôn. Yêu là tha thứ. Yêu là tha thu của ông Lee Sin. Cái bài kia là gì? Quăng ta cái bon. Ông nội ơi, cái quăng ta cái bon là cái gì ông nội? Bắt đầu. Quéo Mấy quá chữ? này nè. Mấy chữ? 4 chữ. Ok. Tản ra đây. Lẹ lên Miu. Em không biết tả cái này thiệt. Bây giờ 4 chữ, chữ đầu là cái gì nè? Cái từ này tả làm sao? Bỏ qua. Ok. Mấy chữ? Rượu. Rượu vào lời ra. Cà phê. Cái ly nãy đâu rồi? Cái ly hồi nãy hả? Đá. Đáy. Mọt chim đáy biển. Mạch. Nhớ là đi lúc nào? Cái đó là dầm á hả? Nhầm cái gì? Dầm đường, dầm đá, dầm đường. Cái gì vậy? Dầm đường. Con gì? Con gián hả? Con gì mà bu vô? Khoan. Trời ơi, khó lắm. Kiến bu. Con gì mà bu vô? Kiến bu vô cái đường. Bằng ngọt chết rồi. Ủa măng nào chết rồi hả? Đường hồi nãy cũng là ngọt đó. Khó quá à. Anh lại chọn cho anh tiếp đây. Nó hại tôi rồi. Lại nước thánh nữa. Ok, cuộc đời mình bắt đầu tươi sáng rồi đó. Chuyện cổ tích. Cây vú sữa. Trời ơi sao mà hay quá vậy. Cái gì anh em? Con trai con gái? Thôi bỏ qua. Tấm cám. Thánh giống. Lọ lem. Đúng rồi. Từ từ đi, cái lúc ập Hết rồi. Cái này khó lắm, không đoán nổi luôn. Cái gì mà miếng trầu kỳ diệu. Ở dưới nước. Trái gì mà ở dưới nước vậy? 2 chữ. Ẩm thực hả? Ăn hả? em khuyên anh nên bỏ qua đi. Bỏ qua đi. 2 chữ. Nước súp hả? Phở, bún bò, hủ tiếu, mì Quảng, bún riêu. Trời ơi. Cái gì nữa? 3 chữ. Bún bò Huế, một cái mâm, một cái tô, một cái thùng, bỏ nhiều thứ vô hả? Gỏi, có cá hay có hải sản hả? Cái gì vậy Miu? Miu, đây là món gì? 3 món là món gỏi hả? Không phải. Nè. Bánh bèo chén. Đổ vô hả? Cái gì đổ vô?
Đây là món khô, món nước, món nước, không phải món nước không? Món nước. Lẩu hải sản đó anh. Trời đất ơi, lẩu hải sản. Cái anh toàn. An toàn. Chỉ ly này. Cái dòng tiếp theo mình chỉ dùng một từ thôi, em không diễn tả, nó dùng một từ thôi. Em nói hả? Ừ. Ví dụ. Ví dụ như là con mèo đúng không? Thì em sẽ dùng cái từ là chuột. Thì anh sẽ nghĩ ngược lại gì đó. Chứ không ví dụ không được nói meo hay. Đúng rồi. Ok, em hiểu rồi. Một chữ là Hát mẹ nó một phút. xoăn. Sẽ Việt Nam xoăn. Ca sĩ Hoàng Vũ. Sai. Phạm Anh Khoa. Siêu Black. Sai. Xoăn hả? Xoăn. Bỏ đi, bỏ qua đi. Bỏ qua. Xuống. Từ này sao ta? Hôm qua từ này nói sao ta? Sơn Tùng MTV. Sai. Mỹ Tâm. Ừ. Quang Dũng. Mỹ Tâm, Thanh Thảo. Trời ơi. Bướm. Bướm hả? Bướm là Hồ Quỳnh Hương. Mariah Carey. Bướm là có một người tên Bướm nickname. Ai vậy? Bỏ qua. Đại Nhân. Thanh Duy, Hòa My. Thanh Yeah. Đúng. Thanh Duy. Biết này, rồi thua anh hết giờ đó. Anh biết bướm là gì không? Ai? Hồ Quang Hiếu. Mà chẳng lẽ em nói Con là Bướm đâu Xuân á hả? cái ly này là cái ly hồi nãy em tính lấy cho anh rồi nè. Yeah, vui không em? Đúng không? Anh hỏi em. Ôi, thiệt luôn. Nồng quá. Chúng ta đã chiến thắng xong trò chơi rồi đó. May không nói là anh là 3 ly rồi đó. Miu Lê xinh nhỉ, giọng ngọt ngào thiệt. Nhưng Vòng 1 như gái 2 con vậy. báo với bạn Miu Lê đã giảm được 15% mỡ rồi. Tính mà Em nói với bạn đi, bây giờ Miu Lê không còn gì nữa. Bây giờ Miu Lê không còn là gái 2 con nữa. Bạn đừng nghĩ Miu Lê như vậy. Không có gì buồn hết á.